Dạ kính chào bà con. Dạ tôi xin tự giới thiệu. Tôi Tư Thèo Lẹo. Dạ Thèo Lẹo là tôi đó. Dạ kính thưa bà con cô bác, năm hết Tết đến, phải có những câu chuyện vui để cả nhà thư giãn, xua tan những xui xẻo trong năm cũ. Tư Thèo Lẹo tôi xin mách cho bà con biết, một gia đình không có phải là lộn xộn đâu. Tôi nói không có lộn xộn, nhưng mỗi cái bản chất cá nhân của mỗi chàng rể làm cho ông già vợ phải bực mình. Bà con khoan cười đã. Tư Thèo Lẹo của tôi nói không có nói láo đâu. Tôi thề đó, nói là có sách, mách là có chứng. Tôi mời bà con cùng với Tư tôi tới từng nhà để nhận diện được những cái chân thật đến buồn cười ơi là buồn cười của ba chàng rể. Mời bà con đến nhà của hai thật thà đây. Mẹ ơi, chồng ơi, 7 giờ rồi, mặt trời tính nó lên là cả sào rồi, không chịu dậy nữa. Vậy mau mau đi ra thay nước kìa, nước ròng rồi. Trong vuông cá đó còn toàn là nước dơ không à, ô nhiễm môi trường hết rồi, cá chết hết còn cái gì trời. Vậy lẹ lẹ đi, dậy đi. Tôi thức rồi, thức hồi 6 giờ. Gì? Thức hồi 6 giờ hả? 6 giờ mà chưa ra khỏi sân, ông làm gì lục đục ở trong nhà hoài? Trong gì chấm cháp quá tay, đánh tình thành thật đâm ra bực mình à. Trời ơi, dậy rồi, dậy hồi 6 giờ, lo chải đầu, rửa mặt đánh răng, lựa đồ cũ bận để đi ra đồng. Chứ ba cái đó cũng hơn tiếng nữa. Cái gì cũng nên kỹ lưỡng là nên. Chưa gì bà đứng bà rên, làm tôi linh quên nên quên uống trà. Trời ơi là trời, ta nói hát cũng chậm nữa. Khoan Gì? bà xã ơi. Gì nữa? Chờ tôi vô tôi uống miếng trà nha. Hey, cuối tháng nước nó giật sớm, không khéo ông ra tới ngoài là nước rút hết rồi. Trời ơi, ở đây ra ngoài ruộng có chút xíu à, ông làm gì đi tới chiều hả? Bộ đi tới chiều sao mà mang tùm lum hết trơn vậy hả? Cái gì kỹ lưỡng vẫn hơn. Nữa? Tôi đi à. Ê khoan. Gì nữa? Để tôi vô cất đôi dép. Thôi vô đây mà ơn, đi nhanh giùm cái để tôi đem vô cho. Ông mà đem đôi dép này vô ông hoài ra cái nữa là cả tiếng á. Đi thay nước giùm đi. Ê khoan. Gì nữa? Tôi gì cho chắc tôi đi à. Đi đi. Chết rồi mình ơi. Gì nữa? Sao chưa chịu đi mà đứng đó nói chết này chết nọ là sao? Tôi đứng đây, tôi nhìn ra dòng sông, tôi thấy nước chảy hết rồi. Cái tôi thấy gì? Thấy sình lòi lên. Nước ròng rồi. Nước ròng thì nói là nước ròng đi, cứ lòng vòng hoài tôi mệt ông ghê. Ông thấy chưa, chuẩn bị cái kiểu của ông á, cá ở dưới vuông á nó sình hết rồi, hiểu chưa? Mệt quá. Bà vô lấy cho tôi chiếc chiếu, tôi ra ngoài nằm chờ cho nước lớn, tôi thay nước liền kỹ lưỡng là nên. Gấp quá nó hư không có tốt đâu. Thôi đi ông kè, cái gì cũng phải mau lẹ, chậm hơn người ta là đói chăn răng. Bà nói vậy chứ mau lẹ là ẩu. Còn tôi thấy không, cái gì tôi cũng phải kỹ là hơn. Kỹ quá han. Kỹ lưỡng là hơn phải không? Chứ sao? Cái đó kỹ quá, nhìn coi kìa, người nhơn nhách à, mắt thì nó lòi ra, tóc thì nó rụng hết trơn rồi, kỹ hoài. Kỹ của ông hôm nay ông thấy chưa, cái vuông cá còn nước cũ không à. Đó là tại sông chứ đâu phải tại tôi. Sao tại sông? Tại sông nước nó ròng sớm, nó không báo gì cho tôi biết hết. Làm ông là bá, báo cho ông. Bà sao bà rầy tôi hoài. Ai biểu ông chậm. Kỹ lưỡng là hơn Chậm thì có chứ đó mà kỹ lưỡng. Thôi được rồi, 9 giờ rồi, ông tranh thủ giùm tôi cái sửa soạn rồi chở ba đi bệnh viện nữa kìa. Ê khoan. Gì nữa? Mấy giờ khám bệnh? 1 giờ. Còn có buổi này thôi nghe, người ta nghỉ ăn Tết hết rồi đó. Để coi
Chết cha. Nữa gì nữa đây? Còn không sao, còn 4 tiếng nữa. Thôi làm ơn giùm tôi đi nghe. Nội ông rề hết 3 tiếng đồng hồ rồi. Bực mình. Cái gì kỹ lưỡng là nên. Tôi là ai ông đừng bao giờ nói tiếng kỹ lưỡng với tôi nữa nghe. Thôi tôi đi à. Thiệt, có chồng thật thà quá cũng khổ nữa. Thiệt là bực bội mấy thằng này thiệt chứ. Cuối năm rồi, người ta chỉ còn khám bệnh có 1 buổi nữa thôi. Giờ này chưa tới nó chở mình đi khám nữa. Thiệt, ai nói có con rể nhiều sướng đâu tôi không thấy. Mắc 3 thằng rể, trời đánh thánh đâm không. Thằng thì nó chậm quỷ thần thiên địa ơi. Một thằng thì nó hà tiện như quỷ. Thằng thì nó lanh còn hơn súng bắn nữa, lanh còn hơn điện tử nữa. 3 thằng không thằng nào sai được á. Tính rồi, không sai vô. Dạ thưa ba. Thưa ba, vợ chồng con mới qua. Chồng con đâu? Dạ, ảnh đây nè ba. Vô, ba kêu kìa. Dạ, con kính thưa ba. Trời ơi, có ông kìa trời. Con là rể đầu, là chồng của em hai, là con gái lớn của ba, là chị của dì ba. Xong cái tới chiều á. Dạ, ba để con nói. Dì Tư xin tam bộ nhất bái ra mắt ba. Xin mời ba chung trà lễ này. Trời ơi, mày làm cái gì mà lễ bái tùm lum vậy mày? Dạ, kính thưa ba. Trời. Cái gì cũng kỹ lưỡng là nên. Thôi rể ơi là rể. Tao bệnh tới nơi rồi mà mày còn vòng vo làm như là học trò lễ không bằng. Hôm nay là cuối năm trễ chút xíu ai khám cho tao. Bệnh tao tay phát no nhất, mày chở tao đi gấp. Gần 1 giờ rồi còn đứng đó lễ nghĩa làm chi? Dạ kính thưa ba, chẳng hay con ăn mặc như vậy ra đường có tiện không ba? Ông nội làm ơn vô thay bộ đồ giùm con cái ông nội ơi. Thời buổi này mà mặc áo dài khăn đóng, dòm mày sao tao không thấy giống ai. Dạ kính thưa ba, chờ con vô con thay đồ. Ôi trời ơi, nãy giờ chưa thay đồ nữa hả? Tôi ra sao rồi tôi quẹo lên rồi cũng chưa chịu vô thay đồ là sao? Nhanh đi, gần tới giờ rồi. Từ từ, cái gì kỹ lưỡng là nên mà. Thằng này mà nó thay bộ đồ xong tới chiều mẹ đó rồi. Tao khổ quá. Thiệt là thằng này nó con người chứ phải máy móc gì tao thay mẹ cho rồi. Dạ thưa ba, xong rồi, mời ba lên xe. Ôi con ở nhà nghe hai. Bà đi à? Ba Gì? leo lên ba. Rồi, gác cái chân lên ba. Chạy lẹ lẹ đi, trễ giờ chết tao bây giờ đấy nè. Từ từ ba ơi, ba gác cái chân lên đi. Cái gì kỹ lưỡng cũng nên mà ba. Ba. Gì? Kính thưa ba, ba xuống xe để con quay đầu lại. Gì vậy? Đúng đường rồi, qua cầu chút xíu là tới rồi ông ơi. Ba không thấy sao ba? Trên cầu có cái bảng cấm xe từ 3 tấn trở lên không được qua cầu. Thầy kệ nó, ăn thua gì tới mình. Dạ kính thưa ba, ba nhớ đi, ba tên là 3 tấn mà qua cầu là bị phạt liền đó ba. 3 tấn là cái tên của tao ông ơi, chứ bộ xe hay sao? Trời ơi, tôi trúng số rồi, gặp mở cửa mã nữa rồi. Kính thưa ba, cái gì kỹ lưỡng cũng nên ba. Thôi đi lẹ. Dạ thưa ba, hết giờ làm việc rồi. Trời ơi, chết tôi rồi, tại mày hai ơi. Rể ơi là rể. Dạ thưa ba, cái gì kỹ lưỡng cũng nên mà. Nên cái gì mà nên, tao gần chết rồi nè. Trời ơi, rể ơi là rể. Đó thấy không? Bà con thấy không? Tôi đâu có nói láo đâu. Đó là bẩm sinh của ông rể thứ nhất.
Nên hư gì á, để đêm giao thừa ông Ba Tấn họp gia đình sinh hoạt lại rồi sẽ biết. Bây giờ Tư mời bà con đến một ngôi nhà lá. Đó, nhà có vuông cá đó. Đó là tổ ấm của chú rể Hà Tiện đó nha. Phu nhân ơi! Phu nhân! Phu nhân! Phu nhân! Ủa? Sao không ra đón ta về kìa? Phu nhân! Về thì tự động vô nhà. Ủa? Mà kêu ai phu nhân vậy? Phu nhân là sao? Thì tôi ví tôi như ông tướng vừa đánh trận về. Tôi là tướng thì bà là phu nhân. Trời ơi, chăn dịch mà cũng đòi làm tướng nữa ha. Trời ơi, sao nói chuyện giống như chuyện đời xưa quá vậy trời. Xưa gì? Thì tôi đây mới gì. Tôi là một tướng quân. Quân của tôi hàng ngàn. Tại tôi tuốt chuồng vàng. Miệng ngô hào gọi quân. Quân của mình dưới kinh. Thôi xin đi ông tướng, mau vô lẹ giùm tôi. Khuya nay giao thừa rồi, chưa tính toán chuyện gì. Nhà cửa còn lu bu, mau vô lẹ giùm tôi. Thì vô làm cái. Dập. Chà. Dịch của mình hôm nay nó đẻ quá trời. Trúng mùa rồi em ơi. Vô mánh em ơi. Em thấy anh tài ghê chưa? Sáng 30 lùa dịch đi bán. Nhưng dội chợ rẻ quá. Lùa dịch gì à? Với lại anh thấy dịch đã bắt đầu đẻ rồi. Thôi dẹp ba cái chuyện dịch gà qua một bên đi ha. Bây giờ ngồi xuống đó đi, rồi nghe tôi hỏi nè. Bà điên làm sao ta ngồi từ đời nào? Hỏi không? Được. Phu nhân hỏi chuyện gì? Hỏi đi. Đàng hoàng lại nha. Trật tự lại nha. Tôi hỏi nè. Phu nhân. Kênh thấy ghê quá à. Em hỏi gì? Ông biết hôm nay là ngày mấy chưa? 30 âm lịch. Đúng rồi, 30 âm lịch. Vậy là sáng mai là mùng 1 Tết rồi chứ gì. Mà sao trong nhà trong cửa không có miếng bánh trái rau quả gì hết trơn? Không thịt cá là sao? Ha, là sao? Ủa, hỏi ngược lại tôi hả? Đúng, em hỏi đúng. Tết nhất những thứ đó không thể thiếu. Sao kỳ vậy? Mà sao không có gì hết trơn vậy? Rồi tính toán gì chưa hả? Kỹ rồi. Tính gần cả tháng nè. Năm nay mình sẽ ăn Tết tưng bừng no bụng mà không tốn một cắt. Ủa, bộ ông tính quá phép làm tề thiên hả? Đừng có nói chuyện thần thoại quan đường. Tôi nói thiệt á. Ủa mà tôi hỏi ông nè, ở đâu mà có? Mà giờ này tôi không thấy cái gì hết trơn vậy nè. Đừng có nóng. Chút xíu nữa bà sẽ thấy. Còn bây giờ tôi bà chuẩn bị soạn ngay vài bộ đồ đen. Tôi bà đóng cửa đi nghe. Cùng nhau qua nhà tía gấp. Nói với tía chơi vài ngày. Rồi chừng nào qua hết Tết mình rút dù chia tay với tía. Chúng ta cùng nhau về nhà. Đó, bà thấy tài của tôi chưa? Có đồ ăn vui vẻ mà không tốn cắt bạc nào trơn trọi. Tự nhiên nghĩ không mà mắc cười mà thích. Tôi nghe ông nói chịu rồi à? cười. Đã quá. Tự nhiên là Tết nhất là rủ nhau đi ăn chật. Bà sao bà vô duyên kìa, bà làm tôi mất hứng kìa. Đi mừng tuổi ba chứ đi ăn chật cây gì. Trời ơi, mừng tuổi ba thì mình ít nhất mình cũng phải mang theo gà, vịt gì đó. Chứ đi không như vậy hả, vợ chồng của chị hai hả, chửi chết à. Chửi sao không chửi? Chửi chứ. Tết nhất tới ăn không đem tới gì hả, chửi chứ sao không chửi. Trời ơi, rồi vợ chồng con út nữa nó cũng cười luôn á. Cười chứ, cười à. Cười mắng nhục luôn à. Tại có gà, vịt, trứng chứ làm sao không. Vậy mà sao tôi không thấy ông lo vậy trơn hả? Có lo chứ. Tôi với bà mang biếu cho bà 2 con vịt làm sẵn. Vịt đâu làm sẵn?
Hồi sáng đó bà nhớ không? Lúc tôi ra chuồng á, tôi thấy hai con vịt chết ngắt từ đời nào tới giờ á. Tôi làm xong gương lát mình đem qua mình cho ba. Ông thì nóng nói vậy mà ông nghe được hả? Vịt sống ông cho mà đem cho vịt chết là làm sao? Ủa, thì vịt sống mà cũng phải làm cho nó chết mới ăn được chứ. Chứ bộ ăn vịt sống được hay sao? Cho vịt chết là tiện lợi lắm rồi. Thôi nhưng mà như vậy kỳ lắm. Thôi cho vịt sống đi ông ơi. Dám đâu. Bà có biết hai con vịt sống bây giờ là giá bao nhiêu chưa? Hả? Vài chục ngàn chứ nhiêu. Không dám vài chục ngàn đâu, bạc triệu. Ủa, bộ vịt của ông đẻ trứng vàng sao mà bạc triệu dữ? Bà không tin. Thì chuyện không có lấy gì tin. Nè, tôi nuôi vịt sống để đâu đổ chừng 1 năm đẻ ra cho mình 100 trứng là 100 con rồi. Rồi 100 con lớn lên một lần bà đem bán bao nhiêu? Phải bạc triệu không? Phải không? Phải không? Tôi nào nói sai? Phải không? Phải không? Thôi, phải không? Phải không là làm sao? Thì tôi hỏi phải không? Thôi đi ông ơi, tôi chưa thấy ai mà tính toán như ông vậy nha. Chứ bà không nghe ba đặt tên cho tôi ha. Ba đặt là thằng Ba Hà Tiện đó. Hà Tiện thì Hà Tiện, ai mà không cho ông Hà Tiện. Nhưng mà cũng phải vừa phải thôi. Trời ơi, tính gì mà muốn xối đầu luôn vậy trời. Ủa Ba Hà Tiện mà không tính xối đầu. Trời mắc cười. Rồi sao ông nhổ lông hết làm chi vậy? Nhổ chứ. Nhổ để lại. Trời đất ơi, đem qua bển là ba cũng đâu có ăn được lông vịt à, đúng không? Để lại, đem giặt cho nó sạch, đem phơi nắng. Đem phơi nắng bán về chai, 2 bộ lông cũng được 1.000. Ông ơi là ông ơi. Gì kêu vậy? Kêu ai? Trời, Ba Hà Tiện kêu. Rồi giờ tính có đem trứng vịt cho ba không? Phải có chứ. Tôi đem qua 20 trứng. Hồi sáng vịt đẻ bị dập á. Tôi bị ép tim. Sao mà tôi mệt quá. Ôi trời ơi, xỉu. Tự xỉu rồi tự tỉnh đi chứ ai kêu. Dạ thưa bà con, đó đã sáng tỏ cả hai nhà rồi đó thấy không? Một thì quá thật thà và chậm chạp, còn một thì quá hà tiện và keo kiệt, đến nỗi đem qua cho ông già vợ mà đem vịt chết đó, còn giữ lại lông để bán về chai. Trời ơi, trên đời này hả, tôi mới thấy 1 không 2 đó. Còn thằng rể thứ ba nữa, hết cỡ luôn, ở chung với ông già vợ luôn á, lanh lẹ một cách hãi hùng luôn á. Lẹ là hơn cái chữ lẹ nữa, lẹ như vi tính vậy đó. Nói chưa có xong á hả là anh đã làm rồi. Tư Thèo Lẻo của tôi mời bà con cùng cười với anh chàng rể út nha. Út à Út. Dạ thưa ba gọi con. Nói với chồng bay á, lo lau chùi nhà cửa cho sạch sẽ gọn ghẽ. Năm nay anh chị bây về ăn Tết đó nha. Dạ. Anh Út ơi, anh Út. Chuyện gì vậy vợ? Anh có nghe ba nói gì không? Ủa mà anh đang làm gì vậy? Anh đang lau chùi dọn dẹp cửa nhà. Đúng như lời căn dặn của ba, chỉ còn vài tiếng là qua năm rồi. Thưa ba, con làm sạch sẽ, trong ngoài gọn ghẽ cho ba. Cái thằng này nó lẹ thiệt Út ơi. Tao vừa nói dứt nó làm xong rồi. Dạ thưa ba, tất cả đừng để ngày mai. Ê, làm vậy? Mày điên hả? Dạ, con mời ba uống trà. Để đó cho ba. Út à, chiều con coi á, dọn 3 cái cây cối ở cửa rào đó cho nó sạch sẽ, nó sáng sủa nghe con. Dạ, để chồng con làm xong rồi ba, cái con với ảnh đi ra dọn dẹp cho ba ha. Đem 2 cái chậu mai và mấy giỏ lan vô cửa nhà đó cho ba nghe. Dạ. Anh Út ơi. Ủa, mới lau bàn ghế đi mà đâu mất tiêu rồi. Anh Út ơi. Ơi, anh ở đây nè vợ ơi. Anh đang làm gì vậy? Chặt cỏ hàng rào cho sáng sủa. Nhưng mà ba chưa có dặn xong. Tất cả đừng để ngày mai.
Dạ thưa ba, con làm xong rồi ba. Con làm gì xong? Con chặt bỏ hết hàng rào, cây cối rồi ba ơi. Con làm xong rồi hả? Dạ thưa ba, tất cả đừng để ngày mai. Ba nhìn kìa. Ê, trời đất quỷ thần thiên địa ơi, tôi dặn nó tỉa cho sạch. Nó ra nó phá hết cái hàng rào rồi. Còn 2 cái cây mai, mấy cái vỏ lan của tao đâu? Thì con chặt hết, giống như tia đây chưa nói. Làm ngày bữa nay đây chỉ đến qua ngày mai. Vỏ lan của tia với mai mới mua hồi sáng, để đâu hết rồi. Vỏ lan của tia với 3 cây mai chừng ngày Tết, nằm ngay dưới sân nên con mới đem chặt luôn. Giờ đây xin tia hay xem dưới sân sạch sẽ, trống trơn ngon lành. Trời đất quỷ thần thiên địa ơi, tôi dặn chưa xong nó làm mẹ nó hết rồi. Ủa chuyện gì vậy ba? Ba dặn nó tỉa bớt cái hàng rào cho nó sáng sủa. Nó lanh quá trời lanh đi. Đó, nó ra nó đốn mẹ hết cái hàng rào rồi. 2 cái chậu mai, mấy cái chậu lan của ba đó, nó cũng chơi luôn láng. Mẹ ơi, sao anh phá hết hàng rào rồi? Thì hồi nãy anh nghe ba dặn mà. Anh nghe cái gì cũng phải có đầu có đuôi. Anh lanh quá ha, hư hết trơn rồi. Thôi lỡ rồi. Nè ông nội ơi, nghe tôi dặn nè ông nội. Dạ. Mai mốt con nghe ha, mai mốt á phải nghe cho nó kỹ rồi hả làm biết không. Mày lanh còn hơn điện tử nữa. Thôi quăng 3 cái cây cối xuống sông đi. Dạ. Dạ con mời ba uống trà. Để đó ba. Có 2 thằng rể. Thằng thì nó chậm còn hơn rùa bò nữa. Thằng thì nó lẹ quá. Ui da, đau quá. Sao vậy Đau ba? nữa rồi. Bệnh này trị không được chắc ba chết quá. Dạ để con biểu anh đi mua thuốc nha ba. Cái bệnh đau bao tử này nó tái phát. Đau khổ quá khổ thiệt. Dạ thưa ba, thuốc nè. Thuốc gì ạ? Hồi nãy con nghe ba nói, con nghe xong rõ ràng con mới chạy đi mua thuốc cho ba đó. Con nghe xong rồi con mới đi phải không? Dạ, con nghe xong. Tới lúc ba ôm bụng ba nói nếu không có thuốc á là ba khổ, là con đi liền á. Nghe xong là được, nhưng còn lanh quá là không tốt nha. Thưa ba, tất cả đừng để ngày mai. Uống thuốc đi ba. Để ba uống. Cho ba miếng nước coi. Ba uống vô 5 phút là ba sổ liền á. Hả? Cái gì sổ? Mày cho tao uống thuốc gì ạ? Dạ thuốc sổ hiệu Nhành Mai. Trời ơi, thuốc sổ. Tôi đau bao tử mà nó cho tôi uống thuốc sổ. Trời ơi, chết ba rồi. Anh lanh làm chi mà bây giờ ba chết rồi nè. Anh thấy không? Trời ơi, tới rồi. Sao vậy ba? Thì sổ chứ sao. Rể ơi là rể, chắc chết quá. Ba, cho vừa bụng anh đi. Anh lanh quá à. Tất cả đừng để ngày mai. Ây da, trời ơi. Trời ơi, tôi đâu có nói gì đâu mà làm gì đánh tôi dữ vậy. Tôi không có nói gì hết trơn á. Mà 3 thằng rể quý của ông Ba Tấn nó đánh tôi về nè, trời ơi. Đánh mà má tôi mà nhận tôi còn không ra nữa. Ai nhận ra tôi? Có ai nhận ra tôi không nè trời? Bà con có nhận ra tôi không? Tư nè, Tư Theo Lẻo nè. Trời ơi, thấy không? Tôi biết bà con mà. Bà con đang cười tôi lắm mà bà con cười không lẽ tôi khóc, đúng không? Không khóc nữa. Mình phóng lao thì phải theo lao chứ, đúng không? Chịu chơi mà dám chơi là dám chịu. Không khóc nữa. Bà con thấy sao? Lành quá phải không? Quá lành luôn phải không? Thấy không? Cậu rể út này hả, không thể tưởng tượng được và cũng không thể chấp nhận được nếu mà anh ở thành phố. Tôi dám hướng dẫn cho ảnh làm nhân viên phòng cháy chữa cháy, chắc chắn anh lãnh huy chương. Đó bà con thấy không? Đó là 3 chàng rể quý của ông Ba Tấn đó. Tôi nghe đâu là chiều 30 này ổng sẽ họp gia đình lại, đổi mới tư duy. Đâu thử tôi và bà con đến xem coi ổng nói cái gì, ổng họp cái gì. Đi nha, nhỏ rồi nha. Rồi đi theo tôi, đi lẹ lên.
đầu làm việc nha. Kính thưa ba ái nữ yêu quý, kính thưa ba chàng rể mắt ma, hôm nay là ngày 30 tháng Chạp, ngày mai là thiên niên kỷ mới, xã hội mới, tất cả đều đổi mới. Cho nên bữa họp gia đình hôm nay phải đổi mới tư duy để chạy theo mọi người, đừng để mình đi lạc. Hôm nay tôi tuyên bố tôi là chủ tịch của căn nhà này, quyết định chuyện gì mọi người phải có ý kiến, sau rồi đúc kết. Tất cả đồng ý không? Dạ đồng ý. Dạ mà dượng ba tránh qua bên, tôi nói cái dượng ba. Dạ kính thưa ba, con là chồng của Chồng của vợ mày, mày khỏi tuyên bố, chỉ trả lời là có hay không thôi. Dạ kính thưa ba. Nhanh lên một chút, hơi chậm. Ông sẽ ra đây để tôi nói. Dạ liên doanh vợ chồng con xin đồng ý à. Vậy mà cũng chậm, nó bực mình quá. Cái gì mà kỹ lưỡng là nên. Chúng con đồng ý. Chúng con tán thành ý kiến của ba. Như vậy là tất cả đồng ý phải không? Dạ. Bắt đầu buổi họp. Trước nhất vợ chồng con hai. Dạ tụi con đang nghe. Đồng ý làm cái gì kỹ lưỡng là nên, nhưng coi chừng kỹ quá đâm ra tiêu cực. Mà cái chậm của thằng hai thật tao thấy nó hơi quá lố, quá chậm rồi, chậm còn hơn mụ giường nữa. Chậm của mày đó nghe, mà gặp cơn lũ miền Trung vừa qua là mày chết trước. Cái suy nghĩ chậm á là phải, nhưng khi giải quyết phải nhỏ nhặt, vừa đúng hướng đúng nơi. Thời mai mày là nông dân, đứa mày làm việc mà mày chậm chạp, chắc chắn sẽ bị cắt chức rõ ràng. Dạ thưa ba, con á nhiều lần khuyên ảnh rồi mà ảnh không bao giờ chịu nghe con hết á. Hết thuốc trị rồi ba ơi, cái kiểu này bị ung thư mất rồi. Cái gì hết thuốc trị, nhưng muốn khuyên chồng thì phải đúng nơi đúng chỗ, lựa lời mà nói cho vừa lòng nhau, chứ không phải đụng đâu nói đó ai mà nghe. Dạ kính thưa ba, con kính thưa ba là ba nói đúng. Đúng, có nghĩa là con chuyển hệ rồi hả? Khắc phục sửa sai để sang năm mới không còn cái cũ phải không? Dạ. Từ đây con sẽ quyết tâm không làm sai. Từ đây con quyết đi theo con đường ngang, thật là kỹ lưỡng bước nhìn với đời. Con đây xin hứa qua năm mới rồi không còn ngu. Tất cả cho một tràng pháo tay. Cảm ơn mấy dượng, cảm ơn ba. Ba, chồng con nhanh được rồi đó ba, chồng số 1. Thôi, để vợ chồng ba hạ tiện. Dạ, có tụi con. Làm người hạ tiện thì tốt, mới ít nước lợi nhà, còn phung phí thì cửa nhà tiêu tan. Thấy chưa, tôi được bác khen á. Nhưng mà hà tiện phải có nơi có chỗ, cái nào cũng hà tiện là không có nên. Phải biết ăn ngon mặc đẹp, phải biết thụ hưởng không, và quan tâm tới mọi người không. Còn hà tiện mà thèm khát để mọi người cách ly là hà tiện ngu, biết chưa? Thấy chưa, bị ba chửi á. Mới khen nó cái giờ xài xể. Dạ thưa ba, dạ con á thì cũng có ngăn cản nhưng mà ảnh không có chịu nghe. Con biểu ảnh là đem vịt sống, vậy mà ảnh hà tiền, ảnh đem vịt chết. Hả? Cái gì? Như vậy vịt bay đem qua là vịt chết, tại sao vậy? Dạ, ảnh nói vịt sống á để nuôi. Hà tiện cái kiểu đó có khi hữu sự nghe, mọi người sẽ xa lánh, mất quyền công dân, con hiểu chưa? Dạ, hiểu rồi. Để con về con đổi vịt. Thôi, không có cần đâu, tất cả đều ăn chứ không phải một mình tao. Ý mà quên nữa, Tết tao ăn chay. Ba, con cảm ơn ba. Con nguyện ghi nhớ lời ba khuyên. Con đây không còn hà tiện như ngày xưa, để cho mọi người không than phiền chi cô, để chỉ nên tiết kiệm chứ không còn hà tiện kia. Vậy ha, vậy tất cả cho nó tràng pháo tay.
quá. Cảm ơn anh chị hai. Cảm ơn hai em út. Thôi dạ thưa ba, con xin về bắt một chục vịt con qua đây để gia đình mình nhậu. Dượng ba, để tôi chở Dượng đi ha. Dạ kính thưa ba. Dạ con thành thật kính thưa ba là... Nữa. Trời ơi, ba mới khen là nói nhanh được rồi mà sao quay về vị trí cũ hoài vậy? Đi nhanh lên đi. Dạ thôi con đi nha ba. Ba con đi. Nè, chị em mình ra sau bếp. Đi. Thưa ba, chồng con nhanh rồi phải không ba? Nhanh còn thua tôi, tất cả đừng để ngày mai. Trời, không dám đâu. Tới Dượng kìa. Ba ơi, con vô nha. Còn rể Út, mày lanh quá. Mày lanh còn hơn điện tử nữa. Nói chưa dứt câu mày xong mẹ đó rồi. Nhưng mà tổng kết lại cái lanh của mày nó hư nhiều hơn, thấy không? Cái bụng của tao nè, bữa nay còn đau đó. Phải nghe cái gì nghe cho nó chính xác, nghe cho nó xong câu chuyện rồi mới thi hành, mới đúng tới hợp đồng làm việc, thấy không? Nhanh quá đâm ra lãng phí và không tôn trọng cái quyền ăn nói của người ta đó. Mai là thuốc sổ chứ không phải thuốc chuột, là bữa nay tao đứt bóng mẹ nó rồi. Dạ từ rày về sau á, con hứa là con sẽ thận trọng và điều khiển cái lanh của con cho nó đúng chỗ. Tất cả đừng để ngày mai. Ô xin lỗi. Thôi vợ chồng vô lo sửa soạn nhà cửa chuẩn bị ăn Tết. Dạ có liền. Dạ đây là thịt vịt luộc nè, rồi chấm mắm gừng cho tía nhậu lai rai chờ Tết đến hay tía. Ủa thằng hai sao bữa nay lẹ làng dữ vậy cả? Dạ tại con tiếp thu ý kiến của tía nhanh lắm. Vậy sao? Dạ. Còn vịt ở đâu mà sao thấy ngon quá vậy ha? Dạ vịt của con đó tía. Thằng ba mày dám bắt vịt mần nhậu chơi đó hả mày? Dạ con thay đổi tư duy rồi mà tía. Hay quá. Dạ. Nhưng có mồi rồi mà chưa có... Dạ có ngay đây. Tí đừng lo, nếp mới thơm lừng. Chà, thằng này cũng còn hơi lẹ nghe. Dạ nhưng hôm nay cũng lẹ đúng phải không tía? Phải đó. Thôi tía con mình cùng nâng ly chúc mừng gia đình mình đổi mới ha. Dạ thưa tía, mình phải mừng thiên niên kỷ mới nữa tía. Mừng cho sang năm làm ăn tấn tới. Mừng cho mọi nhà mừng xuân vui phơi phới. Thôi vô.